Okay, hello everyone, this is Sarah and welcome back. Chúng ta đã chuyển sang phần Lesson 5 và đi qua phần Part A của Lesson 5. Hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang phần sửa bài trong sách giáo khoa của Lesson 5. Trước khi chuyển sang phần sửa bài thì Sarah sẽ nhắc lại một tí nội dung mà mình đã đi qua ở Part A của Lesson 5 nhé. Về phần grammar, chúng ta có comparative, adjectives and adverbs, tức là trạng từ và tên từ so sánh hơn. Đặc biệt là chúng ta đã đi về so sánh với cụm as. Vocabulary, chúng ta có time expressions, tức là những từ ngữ chỉ về thời gian. Ví dụ chúng ta có từ spend time. Bên cạnh đó chị cũng cho các bạn thêm nhiều từ nữa ha. Pronunciation, chúng ta có sentence stress, tức là nhấn câu, cách nhấn trong một câu. Ok. Với từ đề no time for anything, hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang phần sửa bài của Lesson 5 Part A. Move to number 1, reading and vocabulary. Ok, ở phần này chúng ta có số headings, tức là các tiêu đề này, và 6 paragraphs, 6 đoạn văn. Với tựa đề của các đoạn văn này có chung là We are living faster, but are we living better? Chúng ta đang sống nhanh hơn, nhưng mà liệu là chúng ta có đang sống tốt hơn hay không? So we have paragraph number 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Các bạn đã hoàn thành ở đây bài tập này ở về nhà rồi, cho nên chị sẽ show luôn đáp án. Okay, so we have number 1 với tựa đề, các heading tương ứng của nó sẽ là no time to stop. In the paragraph number 1, they talk about the people in the city around the world work 10% more quickly than they did 20 years ago. Tức là những người sống trong thành phố thì họ đi bộ nhanh hơn 10% so với 20 năm trước kia. So we have the topic, the heading for this is no time to stop. Number 2 with the headings is no time for Snow White. Các bạn đều biết Snow White tức là bạch tuyết. Vậy thì không có thời gian cho bạch tuyết nó có nghĩa là gì? Ở đoạn paragraph number 2 thì các nội dung họ cho mình đó chính là in the USA there is a book called One Minute Bedtime Stories. Ở nước Anh, ở nước Mỹ thì có một cuốn sách được gọi là One Minute Bedtime, tức là 1 phút, những câu chuyện 1 phút trong giờ ngủ for children, cho con nít, và these are short version of traditional story. Đây là cái phiên bản ngắn của các câu chuyện truyền thống, especially written for busy parents who need to save time. Đặc biệt là những cái câu chuyện này thì viết cho những ông bố bà mẹ bận rộn, những cái người mà cần phải tiết kiệm thời gian. Vậy thì so we have the heading for this is number 2 is no time for Snow White. Okay, next number 3 we have the heading is no time to wait. And 4 we have no time to write. 5 no time for Van Gogh. Van Gogh là một họa sĩ nổi tiếng, a famous artist. So tại sao cái phần number 5 lại là no time for Van Gogh? Trước kia thì người ta dành thời gian khoảng 20 giây để nhìn vào mỗi bức tranh, khi mà họ đi vào các phòng triển lãm tranh á, nhưng mà bây giờ họ chỉ tốn 3 giây thôi. So we have no time for Van Gogh. And the last one, number 6 is more time on road. Okay, I hope that you finish this well. Okay, đó là phần reading and vocabulary. Chuyển sang phần grammar. Move to next one, we have grammar. Okay, ở đây phần A chúng ta có các từ. Well, look at the following words from the test. Are they adjective, adverbs or role? Nhìn vào những các từ này, từ đâu là adjectives, tính từ, và adverbs, trạng từ, hoặc là cả hai. Một từ có thể chứa là cả tính từ và cả trạng từ luôn. We have the word quickly, fast, busy, patient, bad, slowly and stressed. Ví dụ chúng ta có từ quickly and slowly, đó là những trạng từ. Vậy thì từ bad, stressed, busy, patient, đó là những cái adjective. Nhưng mà có từ fast là từ nhanh, nó không chỉ là adjective mà nó còn là adverbs nữa. Vậy thì nó sẽ là both. We move to B, circle the right form and tick if both are correct. So chúng ta sẽ chuyển sang phần đây và lựa chọn những cái form phù hợp. Number 1, life is faster or more fast than before. The answer is faster. Life is faster than before. 2, traffic in cities is worse than it was. Vậy thì cái từ more bad nó bị sai. Bởi vì từ bad mình sẽ chuyển khi mà chuyển từ đó sang số sánh hơn thì mình có từ worse. 3, everybody is busier. This one, đối với đuôi y dài thì mình sẽ chuyển đuôi đó thành y ngắn và cộng đuôi error phía sau. Everyone is busier than they were 5 years ago. So we have number 4. We are
more stressed than our grandparents were. Number 5, we do everything more quickly or faster. Cái này sẽ là both, chúng ta có thể dùng từ faster hoặc là more quickly. And number 6, people aren't as patient as they were before. Okay, that is the answer for grammar. Vậy thì ở phần phía sau sách thì chúng ta cũng có một cái bài grammar, cái bài mà chị nhắc các bạn sửa. Vậy thì chúng ta sẽ chuyển sang trang phía sau sách để chúng ta sửa phần grammar ở phần đây luôn. This one, okay. Now we have 10 sentences in part A. So what we're gonna do, write sentences with a comparative adjective or adverb plus than. So we move to number 2. Modern computers are much faster than the early ones. Number 2. My sister is taller than me. 2. I'm busier this week than last week. 4. Newcastle is further from London than Leeds. 5. I thought the third Man in Black film was worse than the first two. 6. Manchester United played better than Arsenal. 7. The French exam was harder than the German. My new job is more boring than my old one. 9. My new apartment is bigger than my old one. 10. I'm not lazy. I just work more slowly than you. Okay, so we finish part A. Chuyển sang phần B. B này thì các bạn sẽ làm so sánh với cái cụm as number 1 luôn ha. Vậy thì Jerry isn't as short as Adam. Number 2, thì cái câu này sẽ là my bag isn't as nice as yours. Number 3, thì London isn't as big as Tokyo. 4. Cricket isn't as popular as tennis. 5. Ở đây còn thiếu động từ nữa, cho nên mình vẫn sẽ thêm cộng động từ. Cái cụm từ ở đây là từ learn languages. Adults don't learn languages as fast as children. Number 6. You don't work as hard as me. Number 7. So the answer, France didn't play as well as England. Okay, phần listening. Đối với phần listening thì các bạn sẽ nghe một expert nói về làm sao để sống cái cuộc sống của chúng ta một cách chậm hơn, và cô ấy sẽ cho chúng ta 5 main tips là 5 những cái bí quyết chính hoặc là những cái good idea, và chúng ta công việc của mình sẽ là điền vào những cái missing word, những cái từ bị bỏ lỡ. Alright, okay, are you ready to listen? 2.42. Today we talk to Laurel Rees, who's writing a book about how to live more slowly. She's going to give us 5 useful tips. My first tip is something which is very simple to say but more difficult to do in practice. Whatever you're doing, just try to slow down and enjoy it. If you are walking somewhere, try to walk more slowly. If you're driving, make yourself drive more slowly. It doesn't matter what you're doing, cooking, having a shower, exercising in the gym. Just slow down and really enjoy the moment. We all try to do too many things that we just don't have time for. So my second tip is make a list of the 3 things which are most important for you, your priorities in life. Then when you've made your list, make sure that you spend time doing those things. Imagine, for example, that your 3 things are your family, reading, and playing sports. Then make sure that you spend enough time with your family, that you have space in your life for reading, and that you have time to do sports.
And forget about trying to do other things that you haven't got time for. Tip number 3 is don't try to do 2 things at the same time. The worst thing you can do is to multitask. So, for example, don't read your emails while you're talking to a friend on the phone. If you do that, you aren't really focusing on your emails or your friend, and you aren't going to feel very relaxed either. Tip number 4 is very simple. Once a day, every day, sit down and do nothing for half an hour. For example, go to a cafe and sit outside, or go to a park and sit on a bench. Turn off your phone so that nobody can contact you, and then just sit and watch the world go by. This will really help you to slow down. Okay, my 5th and final tip. One of the most relaxing things you can do is to be near water, or even better, to be on water. So if you live near a lake or river, go and sit by the river or go boating. If you live near the sea, go and sit on the beach, relax, and listen to the sound of the wind and the water. You will feel your body and mind slowing down as the minutes go past. Okay, finish listening. So maybe you have your own answer. Okay, so number 1, whatever you're doing, just try to slow down. Những cái từ vựng ở phần bên này thì các bạn nghe rất là dễ nghe, cho nên đảm bảo là các bạn có thể nghe khá là nhiều ha. Just try to slow down. Slow down, mình các từ slow down tức là chậm lại. And enjoy it, và tận hưởng nó. Và chỉ có cái phần example và chị nghe được ở đây đó chính là if you are walking somewhere, try to walk more slowly. If you're driving, make yourself drive more slowly. Number 2, make a list of 3 things which are most important. Và cái example ở phần này chị nghe được đó là your 3 things are your family, reading and playing sport. Okay, so number 3, don't try to do 2 things at the same time. And the example is don't read your emails while you are talking to a friend on the phone. And number 4, sit down and do nothing for half an hour every day. And for example, go to a cafe and sit outside, or go to a park and sit on the bench, because the bench là ghế dài. That is number 4. And the last tip of the expert is number 5, be near water. For example, if you live near a lake or river, go and sit by the river or go boating. Nếu như bạn sống gần cái hồ hoặc là cái con sông đó thì đi đến là ngồi cạnh bờ sông, hoặc là boating là chèo thuyền. If you live near the sea, nếu như bạn sống gần biển thì go and sit on the beach. Đi đến bờ biển và ngồi trên bãi biển đó. Đó là những cái tip mà bạn ấy cho mình ha. Các expert này cho mình được cái 5 tip và example. Cái bài này thì rất là dễ nghe, cho nên chị chắc là các bạn cũng sẽ không có gặp nhiều vấn đề trong cái bài nghe này. Nếu như mà mình cảm thấy nghe chưa tốt lắm thì có thể nghe bài này nhiều lần nữa. Thì that's good. Nghe từng câu và bắt bóng mà xong mình nhảy lại câu đó. Các bạn sẽ nghe từng câu, xong đó nhắc lại cái câu đó, đọc to câu đó ra và bắt chước luôn cái ngữ điệu mà họ đọc á. Okay, that's we finish listening. Các bạn có thể soi lại cái đáp án của mình nhé. Okay, listening and then xong phần listening là mình đã xong sửa bài trong cái sách giáo khoa này rồi đó. Nếu như bạn có thắc mắc gì thì có thể để lại, và bữa sau mình họp online trên mạng để mình sửa lại bài tập trong sách bài tập á, thì chúng ta sẽ cùng nhau giải đáp cho cái thắc mắc đó. Còn lại thì thank you so much. We're gonna finish here today. Hope you have a nice day. Okay, thank you so much. Bye bye. See you later.